Hi mọi người, hôm nay mình sẽ làm món mà bố già rất thích, đó là campechana. Và bố già sẽ làm món mangonada, cũng là một thức uống bằng xoài nổi tiếng của Mexico. Campechana là một món hải sản nổi tiếng của Mexico, đặc biệt là các vùng ven biển. Đây là một loại cocktail bằng hải sản. Thành phần chính của món này sẽ là tôm, nghêu, sò, cua, mực hoặc là cá tươi. Nhưng hôm nay nhà mình sẽ chỉ sử dụng tôm và mực. Còn về phần nước sốt thì thường sẽ được làm từ nước cà chua, nước cam, chanh hoặc là nước luộc hải sản. Như hôm nay thì mình sẽ dùng luôn đầu tôm để làm nước sốt. Rau củ đi kèm thì thường sẽ có hành tây, rau ngò gai, dưa leo hoặc là bơ. Còn hôm nay thì mình sẽ dùng xoài, hoặc mọi người có thể thay thế bằng trái thơm thì cũng ngon lắm nha. Đi qua nhà bà. Về cách ăn thì món này sẽ được phục vụ lạnh nên mình sẽ bọc lại và để trong ngăn mát tủ lạnh ít nhất là 4 giờ. Hello mọi người, hôm nay vợ mình đã làm cái món campechana rồi. Ngày hôm nay mình sẽ làm cái món mangonado. Mangonado là cái gì? Mangonado là một món uống làm bằng xoài và sẽ rất là ngon. Người Việt Nam mình nghĩ, bố già nghĩ là sẽ rất là thích. Ok, bắt đầu. Phải gọt xoài. Mình không có chuyên nghiệp vào cái này nhưng mà mình sẽ cố gắng hết sức. Nếu mà làm dở quá thì bà xã sẽ nhảy vô làm tiếp cho mình. Nếu mà thấy đỏ là không phải là trái xoài đỏ đâu, mọi người sẽ hiểu nha. Chưa? Giờ trà nó mềm nha, làm hơi lâu. Đẹp chưa mọi người? Đẹp chưa? Quá đẹp. Quá đẹp. Đủ chưa? Đủ rồi. Cái trên nó ăn, cái dưới vắt cái to. Nấu ăn sao được? Đây. Đấy. Mình phải giả bộ mình không biết làm để cho mẹ trẻ chỉ mình cách này. Cái simple syrup á, người ta nước đường nó sẽ tốt hơn.
để làm cái mango nano mình phải có cái kẹo me nữa nha. Cái kẹo me này thành cái ống hút luôn. Okay. Rồi, bước tới để xài cái chamoy này. Rưới vào trong cái gì. Cái đáy thì mình sẽ rắc một chút muối ớt này xung quanh. Rồi xong rồi mình mới rót cái mango nano. Hôm nay thì bố già làm món này hơi lỏng một chút. Mọi người nên cắt xoài ra bỏ vào ngăn đá, sau đó mới xay thì sẽ ngon hơn nha. Món này thường được ăn kèm với bánh quy lạc hoặc là bánh bắp giòn. Không ăn cơm hả? Ok rồi vậy. Cracker. Cái mango nano kỳ này làm chưa được xuất sắc lắm, sẽ hẹn làm lại. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Đừng quên nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ mình. Nhớ xem những show mới và trước đây trên kênh Mẹ Trẻ, Bố Già.